thiệu đến quý khách một căn nhà với cái diện tích rất đẹp, ngang 4m1, dài 18m, mình xây một trệt, một lửng, 3 lầu. Với cái diện tích rộng như thế này, diện tích dài như thế này thì cũng tương đối là hiếm ở khu vực quận Bình Tân. Nhà mình nằm trong khu đồng bộ cao tầng, nhiều nhà cao tầng cho nên rất là an ninh và dân trí. Ở đây nó là gần như khu phân lô đồng bộ cho nên điện và nước là mình sử dụng nước thủy cục và điện là điện âm. Căn nhà với cái diện tích 4m1, dài 18m, mình xây một trệt, một lửng, 3 lầu, có tổng cộng 4 phòng ngủ, 5 nhà vệ sinh, phòng thờ, sân thượng, sân phơi, chiếc sau đầy đủ, phòng giặt đầy đủ hết. Mình có một cái tầng lửng làm phòng khách và một cái tầng trệt làm gara để xe ô tô. Từ vị trí căn nhà mình đi ra Lê Văn Quế chỉ có 500m thôi. Khu vực này quý khách đi chợ chỉ có 100m và tiện ích bán kính trong vòng 300m thì gần chợ, trường, ngân hàng, siêu thị, bệnh viện. Và ở đây thì mình đi trường cấp 1, cấp 2, cấp 3 chỉ trong vòng 300m đổ lại. Rất là thuận tiện cho quý khách có con em còn đi học. Nhà này giảm giá 200 triệu so với giá khởi điểm ban đầu. Giá ban đầu chủ nhà kêu 7 tỷ, bây giờ chỉ còn 6 tỷ 8 còn thương lượng. Và căn nhà của mình đã hoàn công đầy đủ sổ hồng riêng. Ngân hàng hỗ trợ mình vay 80% giá trị căn nhà. Nhà giáp với quận Tân Phú, từ đây mình đi ra Aon Tân Phú thì tầm 7 phút thôi, đi khu Tên Lửa Bình Tân thì tầm khoảng 5 đến 6 phút và đi ra bến xe miền Tây thì khoảng 15 phút, mình đi ra khu vực Đầm Sen thì khoảng 3 km. Ở cái vị trí này giao thông mình thuận tiện đi các cái quận lân cận còn lại. Dạ, nhà với cái diện tích là 4m1, 18m, xây lửng 3 lầu với giá chỉ có 6 tỷ 8 còn thương lượng. Quý khách tham quan căn nhà này thì vui lòng kết nối với nhà đất Bình Tân. Mình đi tham quan thực tế và làm việc trực tiếp với chính chủ nhé. Quý khách nhớ bấm like, đăng ký để cập nhật những cái thông tin mới nhất mà bên nhà đất Bình Tân sẽ cung cấp ở trên kênh YouTube. Cảm ơn quý khách và bây giờ mời quý khách tham quan một cách chi tiết căn nhà của mình nhé. Trời nắng, Sài Gòn thì vẫn đang mưa. Anh như là chú tiểu phu tìm em trên núi như là quên mang cưa. Kể từ ngày gặp em, bức tranh của đời anh đầy màu sắc không còn là hai màu trắng đen. Để trái tim em chẳng biết còn bao xa, tự nhắc mình cố gắng lên. Hạnh phúc của đôi mình các anh đã thấy được từ đằng xa. Hãy luôn ở bên anh nhé, vì chú quậy chẳng thể thiếu hàng ngà. Anh có thể yêu em đến hao mòn cả thể xác và tâm trí, luôn có em đến trọn đời cũng chẳng thể khác. Em làm yêu anh nhé, để anh được chở che mỗi khi lòng lạnh về, có anh luôn cạnh kề mặc dù bên em nhiều vệ tinh. Thật đúng là thói đời. Bao nhiêu thương em cho riêng anh ơi, người có biết. Anh như muốn tiên nắng ấm áp dịu dàng thắm thiết. Hãy cho em suốt cuộc đời luôn được ở bên anh và nhẹ nhàng lau khô đi bao nhiêu nỗi buồn đau. Đông ra một trái tim cô đơn rất cần hơi ấm. Giang đôi tay anh đi trên con đường đầy nắng ấm. Một nụ cười anh cho xua tan đi ngàn nỗi đau. Chuyện cuộc đời em mong đôi ta sẽ mãi bên nhau. Em ơi Hà Nội trời nắng, Sài Gòn thì vẫn đang mưa. Anh như là chú tiểu phu tìm em trên núi như là quên mang cưa. Kể từ ngày gặp em, bức tranh của đời anh đầy màu sắc không còn là hai màu trắng đen. Để trái tim em chẳng biết còn bao xa, tự nhắc mình cố gắng lên. Hạnh phúc của đôi mình các anh đã thấy được từ đằng xa. Hãy luôn ở bên anh nhé, vì chú quậy chẳng thể thiếu hàng ngà. Anh có thể yêu em đến hao mòn cả thể xác và tâm trí, luôn có em đến trọn đời cũng chẳng thể khác. Em làm yêu anh nhé, để anh được chở che mỗi khi lòng lạnh về, có anh luôn cạnh kề mặc dù bên em nhiều vệ tinh. Thật đúng là thói đời. My love forever, tình yêu của anh là mãi mãi. Sài Gòn Hà Nội anh trải dài, khoảng cách địa lý dù cho có bao xa. Chào dầu núi lửa thì anh cũng lao qua. Yêu xa là nhớ là mong, đang cậy bên dầu có mà không. Khoảng cách với anh thì chẳng lớn, vì tình yêu dành cho em có cả đống. Yêu xa nè, phải biết nè, thật lòng và phải tin tưởng. Bao nhiêu thương em cho riêng anh ơi, người có biết. Anh như muốn tiên nắng ấm áp dịu dàng thắm thiết. Hãy cho em suốt cuộc đời luôn được ở bên anh và nhẹ nhàng lau khô đi bao nhiêu nỗi buồn đau. Đông ra một trái tim cô đơn rất cần hơi ấm. Giang đôi tay anh đi trên con đường đầy nắng ấm. Một nụ cười anh cho xua tan đi ngàn nỗi đau. Chuyện cuộc đời em mong đôi ta sẽ mãi bên nhau. Em ơi Hà Nội
trời nắng, Sài Gòn thì vẫn đang mưa. Anh như là chú tiểu phu tìm em trên núi như là quên mang cưa. Kể từ ngày gặp em bức tranh của đời anh đầy màu sắc không còn là hai màu trắng đen. Để trái tim em chẳng biết còn bao xa tự nhắc mình cố gắng lên. Hạnh phúc của đôi mình các anh đã thấy được từ đằng xa. Hãy luôn ở bên anh nhé vì chú quậy chẳng thể thiếu hàng Nga. Anh có thể yêu em đến hao mòn cả thể xác và tâm trí luôn có em đến trọn đời cũng chẳng thể khác. Em làm người yêu anh nhé để anh được chở che mỗi khi lòng lạnh về có anh luôn cạnh kề mặc dù bên em nhiều vệ tinh. Thật đúng là thói đời. Cười anh cho sẽ tan đi ngàn nỗi đau. Chuyện cuộc đời em mong đôi ta sẽ mãi bên nhau. Em ơi Hà Nội trời nắng, Sài Gòn thì vẫn đang mưa. Anh như là chú tiểu phu tìm em trên núi như là quên mang cưa. Kể từ ngày gặp em bức tranh của đời anh đầy màu sắc không còn là hai màu trắng đen. Để trái tim em chẳng biết còn bao xa tự nhắc mình cố gắng lên. Hạnh phúc của đôi mình các anh đã thấy được từ đằng xa. Hãy luôn ở bên anh nhé vì chú quậy chẳng thể thiếu hàng Nga. Anh có thể yêu em đến hao mòn cả thể xác và tâm trí luôn có em đến trọn đời cũng chẳng thể khác. Em làm người yêu anh nhé để anh được chở che mỗi khi lòng lạnh về có anh luôn cạnh kề mặc dù bên em nhiều vệ tinh. Thật đúng là thói đời.